Coi vô đây. Chị có đau không? Không. Mèn lét ơi giò con gà cứng gắt cớp giờ mềm mà cả nhà. Mà không đau. Đưa ra coi. Đây. Thầy làm đau là thầy không có chịu. Dạ. Bị người ta đã đau khổ bệnh tật rồi mình làm đau nữa thì thầy không có chơi. Bởi vì không có đau gì hết trơn. Đâu cho là bà đau chứ. Mà coi cho coi ra coi nhẹ giò này chưa? Đã ra. Nhẹ chưa? Nhẹ. Mèn lét Nhẹ co lên nè. Tụi bà vui không? Vui á. Trời ơi nhẹ cái giò bển rồi cả nhà bóng mừng rồi cả nhà. Rồi tới bên đây nha. Tới bên đây nha. Dạ. Giọng cứng mà nó kỳ á, công vòng cái này cứng nó công. Cái này nghe nè, cái băng rồi nghe băng mà không có đau gì hết. Ông thầy làm kỳ á, làm không đau chứ nè. Quá vui quá cười hoài. Cái phương pháp này bà chưa thấy phải không? Dạ. Mới thấy lần đầu ha. Thấy lần đầu á. Không đau. Không đau mà ngon lành. Nè giờ cái băng rồi nè. Đó. Để thầy đóng cái nữa nha. Dạ. Dẫn xuống qua. Đó. Đau không? Không. Ok rồi được rồi. Rồi. Xuống rồi. Trời ơi ngay nữa rồi. Mày thấy ngay rồi nè. Đó. Xuống rồi. Nè. Trời ơi hai dọn ngay luôn rồi. Ngay. Mừng quá thầy. Ngay rồi cả nhà. Trời ơi con này ngay băng nãy con giận vừa ngay luôn rồi nè. Nè. Mừng quá rồi. Mừng quá cười hoài. Vui rồi. Dạ. Ngay thiệt rồi cả nhà. Đó, chọn thấy ngay băng. Giò nó rút nó công giờ ngay luôn rồi. Ngay luôn, hai cái nè, ngay luôn. Bị té mấy lần. Vui. Quá vui. Cái này chữa ngay hết trơn. Bà vui biết sao chứ thầy vui hơn bà nữa. Ngon, tôi vui tôi cười hoài. Quá yên. Gì đâu yếu nứt đi đau té đi té hoài. Té nè, té hoài luôn phải nó nói đâu. Là giấu. Bởi vì thầy giúp cho cô nó khỏe đi không té nha. Dạ. Không té này. Té mình chết. Té chết nó chơi. Dạ. Dì ba với Duyên vậy. Vì nó té rồi thúc lại. Dạ. Lớn cô té cũng về nữa mà. Em thầy nhảy mà nó cũng hết nữa thầy. Không hết luôn hả? Không. Chắc nhảy nha. Dạ.